Love is like autumn in Hanoi. We wait forever for it. And when it finally comes, it goes right away while we haven't been able to enjoy the wonderful moments. This is an excerpt from a novel written entirely in Vietnamese by a Serbian writer, Marko Nikolic. During the many years he's lived in Hanoi, he has been sharing a lot of stories and special experiences in this city. In this week's Connecting Cultures, let's meet with Marko Nikolic to get a better idea of what he has to share about the capital city of Vietnam. Marko Nikolic, a Serbian writer, has sent all his heart to Hanoi in a novel written entirely in Vietnamese. It goes by the name Nhà Thờ Street. Suddenly, I remember the first day I arrived in the city. At that time, Hanoi looked to me like a strange place, full of hustles and bustles. But now, it has become so close and intimate to me that I feel there's an invisible but profound connection between the city and myself. Going through the novel, a lot of readers are surprised at the foreigner's proficiency in Vietnamese, as well as his knowledge of the local culture. One of them is Lê Anh Hoài, a writer and a journalist who is also a Hanoi lover. Thì ở đây mình hiện nay mình đang ngồi ở một cái quán nó có người ta phục dựng lại một cái không khí thời xưa, thời bao cấp cũng là thì em về cái câu chuyện này em có ấn tượng gì không? Đấy là một câu chuyện thú vị và cũng gần gũi với em, bản thân em, bởi vì em đến từ một nước năm tư cũ và 20 năm trước năm tư cũ cũng đã có một thời điểm như thế, và cũng đã em cũng nhớ em khi còn bé em cũng phải xếp hàng để mua bánh mì, mua sữa, cho nên em cũng có thể tham khảo và hiểu cái thời điểm đó giữa Việt Nam và quê của em. Anh thấy là trong cái cuốn sách này em có sử dụng một vài những cái thành ngữ khá hay của người Việt Nam. Ví dụ như là đứng núi này trông núi nọ, khi tả về cái tâm lý của của cái nhân vật chính ấy. Rồi là vơ đũa cả nắm này, đấy là những cái câu thành ngữ như vậy là nó rất là phải nói là phải ở một cái mức độ tiếng Việt như nào đó mới có thể dùng được. Qua việc sử dụng nhiều tục ngữ, em muốn kiểu văn phong, lời viết của em nghe Việt Nam hơn. Đam mê của em là có thể hiểu người ta chính bằng ngôn ngữ của họ. Bởi khi chúng ta nói tiếng Nhật của mình, chúng ta có thể diễn tả các ý tưởng của mình. Người Việt cũng thích nói chuyện bằng chính ngôn ngữ của họ. Language is what breaks the barriers for foreigners to connect with the local people. For those coming to Vietnam to learn Vietnamese, the book might be an interesting pick. As per Marko, his novel is almost like a small dictionary. He used a lot of vivid Vietnamese words to describe everything about Hanoi. Thế giới này có rất nhiều thành phố đẹp hơn cả ở Hà Nội. Nhưng mà điều chính mà tôi thích ở đây là con người Hà Nội. Tôi rất thích, đặc biệt là người trẻ bây giờ nó rất là cởi mở. Hà Nội cũng có cái mặt đẹp của nó, cũng có mặt xấu. Và tôi cố gắng miêu tả cả hai. Tôi cố gắng miêu tả cái Hà Nội một cách thực tế, khách quan. Tôi miêu tả rất nhiều địa điểm lãng mạn, địa điểm đẹp, cổ kính Hà Nội. Ví dụ cái ngõ Hà Nội rất là đặc biệt, chỉ có Hà Nội thôi. In his novel, Marko also mentioned the delusions that foreigners often have when coming to Vietnam, as well as the Vietnamese misconception about foreigners. The early illusions of an European man spending the euro currency with an eye-catching look quickly made Nicholas act as he was the center of the universe. He saw all of Hanoi revolve around him. Everyone looked at him with admiration-filled eyes, mixed with the excitement to see a Westerner. Tôi nghĩ là cái thông điệp của cuốn sách này mang đến khá nhiều. Thứ nhất là nó xóa mờ đi cái ảo tưởng của người Việt về thế giới người Tây. Đặc biệt là các cô gái luôn luôn nghĩ là các chàng Tây sẽ luôn luôn là chàng hoàng tử bạch mã, lịch lãm. Nhưng thực sự thì người phương Tây họ cũng có rất nhiều cái vấn đề của họ. Và khi làm việc, khi sống trực tiếp thì chúng ta mới nhận ra nhiều vấn đề đó. Và phải cần rất nhiều thời gian, phải cần rất nhiều sự cảm thông để thấu hiểu nhau thì mới có thể có những cái kết nối tốt được. The cultural and linguistic differences often make it very difficult to connect with the locals in the country that one travels to.
After 5 years living in Vietnam, Marko wrote down a part of his thoughts in the hopes that the Vietnamese and foreigners could understand each other better. He also proved that when you live in a country long enough, you can have the opportunity to look deeper at the culture and the people of that place.